Ngày 13 tháng 4, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung đã tham dự hội nghị Bộ trưởng ASEAN đặc biệt lần thứ 2 về tình hình Trung Đông được tổ chức theo hình thức trực tuyến. Tại hội nghị, các Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN đã kêu gọi khôi phục việc đi lại an toàn, không bị cản trở và liên tục của tàu thuyền và máy bay tại eo biển Hormuz theo Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, cũng như tất cả các bên đảm bảo an toàn cho thuyền viên và tàu thuyền theo Công ước Quốc tế về an toàn sinh mạng trên biển. Các Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN kêu gọi Mỹ và Cộng hòa Hồi giáo Iran tiếp tục đàm phán nhằm chấm dứt vĩnh viễn xung đột và thiết lập hòa bình ổn định lâu dài trong khu vực. ASEAN cũng kêu gọi thực hiện đầy đủ và hiệu quả thỏa thuận ngừng bắn nhằm ngăn chặn thiệt hại về người, đảm bảo an ninh hàng hải và tự do hàng hải và hàng không, đặc biệt là đối với tàu thương mại, tàu phi chiến đấu và máy bay theo Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, giảm sự gián đoạn đối với dòng chảy năng lượng và hàng hóa thiết yếu, giảm tác động tiêu cực đối với sự ổn định kinh tế toàn cầu.